Good morning, everyone. As Dr. Dean will be translating for me, so I have to talk in French. Đầu tiên xin chào quý vị đã tới dự tham dự hội thảo. Tôi xin được phép trình bày tiếng Pháp và bác sĩ Điền sẽ dịch sang tiếng Việt của quý vị. So I can say something in Vietnamese. I can say xin chào. Tôi là bác sĩ Basma. Tôi là Pháp. Tôi là bác sĩ tại bệnh viện LV. And that's all. Tôi có thể nói một số câu tiếng Việt để các quý vị vừa nghe. Thank you. Je voulais vous remercier tous pour être là ce matin. Et je voulais vous dire qu'il y a des universités pour être de très bons médecins. Mais il n'y a pas d'université pour être très bons patients. Thì tôi xin cảm ơn quý vị đã có mặt sáng hôm nay. Thì trên thế giới có những cái trường đại học người ta có thể tạo ra những người bác sĩ rất là tốt. Tuy nhiên không có những cái trường đại học nào để có thể tạo ra những người bệnh nhân mà có thể hiểu được rõ căn bệnh của mình cũng như cái phương pháp điều trị. Mais le patient est là aussi pour participer à son soin. Alors aujourd'hui, ce qu'on va essayer de vous apporter, ce sont des éléments qui vont vous aider à comprendre comment on prend en charge une maladie, comment choisir ses options thérapeutiques. Và như vậy thì chúng ta thấy bệnh nhân cũng phải tham gia vào quá trình điều trị. Và cái ngày hôm nay chúng tôi mong rằng chúng tôi sẽ giúp cho quý vị những cái hiểu biết căn bản để chúng ta có thể tham gia vào quá trình điều trị cũng như có thể chia sẻ về những cái ý kiến trong cái lúc mà chúng ta quyết định điều trị cho bản thân hoặc cho người thân. Alors, je suis au Vietnam depuis plus d'1 an maintenant, 1 an et quelques mois, et je suis très ravie de vous présenter aujourd'hui ce qui se passe au EV, au Vietnam Center. Tôi có mặt ở Việt Nam thì khoảng hơn 1 năm rồi, được 1 năm vài tháng rồi, và tôi xin trình bày những cái gì chúng tôi ghi nhận được ở tại bệnh viện FV, trung tâm điều trị ung thư hy vọng. Alors ça, c'est la présentation du Dr Dean et je suis ravie aujourd'hui de mettre au centre un patient vietnamien. Jusque-là, je mettais un patient européen au milieu, mais je suis très heureuse aujourd'hui de mettre un patient vietnamien au milieu de tout ce monde. Và tôi sử dụng là cái slide mà đã được bác sĩ Điền sử dụng trong lần báo cáo trước, và tôi rất vinh dự là thay vì ở giữa này là một bệnh nhân người châu Âu thì bây giờ đối với tôi bệnh nhân hiện tại là một người Việt Nam. Alors, comment on prend en charge un patient qui a un cancer? Il y a deux choses qui sont fondamentales à savoir. La première, c'est où se trouve la maladie et si la maladie est localisée ou disséminée. La deuxième, c'est quel type de cellule c'est. Và tôi xin bắt đầu bằng những cái kiến thức căn bản cho các quý vị hiểu là chúng tôi tiếp đón người bệnh, chúng tôi chẩn đoán, chúng tôi điều trị như thế nào. Thì có hai cái yếu tố căn bản khi chúng tôi chẩn đoán là đầu tiên là phải biết được cái ung thư nó còn tại chỗ hay ung thư nó đã lan rộng, và cái thứ hai là biết đó là loại ung thư nào, cái tế bào nó là tế bào như thế nào. Je dis ça parce qu'une fois qu'on a diagnostiqué un cancer et qu'on dit au patient il y a un cancer, le patient s'impatiente et voudrait tout de suite commencer le traitement. Et il peut penser des fois qu'on retarde le traitement en faisant beaucoup d'examens. Mais c'est une étape fondamentale avant de démarrer le traitement, de savoir où se trouve la maladie. Parce qu'on peut se concentrer sur traiter une lésion au niveau du sein, on va l'opérer, l'irradier, et on oublie qu'il y a une autre lésion au niveau du foie ou au niveau du poumon qui va continuer à progresser pendant que nous on est concentré sur le sein. Và sở dĩ tôi nhắc điều này vì khi mà chúng tôi thông báo cho người bệnh ông hay bà mắc ung thư thì lập tức người bệnh sẽ nghĩ ngay đến cái việc điều trị như thế nào. Và chúng ta thấy là cái việc điều trị nó không phải là hỏa tốc như này, mà thật ra cái điều trị nó phải cần có thời gian. Thời gian đó để là gì? Thời gian đó để chúng tôi đi tìm hiểu cái bệnh ung thư ngoài cái vị trí tại chỗ nó còn những tổn thương nào khác hay không. Ví dụ như chúng ta chỉ chú ý cái bệnh ung thư ở vú, chúng ta đòi mổ ngay, điều trị ngay, xạ trị cái tuyến vú. Chúng ta bỏ quên một cái tổn thương ở đâu đó trong người, có thể là ở gan, ở phổi, thì do cái kết quả điều trị của chúng ta sẽ không được tốt. Alors, comment les patients sont pris en charge au LV? Avant de démarrer tout traitement, chaque patient, chaque dossier est présenté à un tumor board, c'est-à-dire à une association de tous les médecins qui vont donner leur avis par rapport au dossier. Và sau khi chúng tôi có chẩn đoán chính xác người bệnh mắc ung thư
chẩn đoán chính xác cái giai đoạn bệnh thì cái hồ sơ bệnh nhân sẽ được đưa ra hội chẩn đa chuyên khoa với nhiều các thành viên và các bác sĩ của các chuyên khoa, và mỗi các thành viên như vậy sẽ đưa ra những ý kiến làm sao chúng tôi có thể điều trị tốt nhất cho người bệnh. Quand on a un diagnostic de cancer, on ne sait plus quoi faire. Est-ce qu'il faut aller voir le chirurgien? Est-ce qu'il faut aller voir le radiothérapeute? Est-ce qu'il faut aller voir le chimiothérapeute? Mais ce tumor board vous fait gagner beaucoup de temps. C'est-à-dire que votre dossier va être présenté à tous ces gens-là en même temps. Et il n'y a pas un chirurgien qui va dire « Ah, moi je préfère opérer » ou « Moi je préfère irradier si je suis radiothérapeute ». Les médecins doivent se concerter et donner la décision la plus adaptée à un patient. Và chúng ta thấy khi chúng ta cầm cái hồ sơ chúng ta thì chúng ta sẽ suy nghĩ là chúng ta sẽ đi gặp bác sĩ mổ trước hay bác sĩ xạ trị trước, và chúng ta sẽ mất thời gian. Nên nếu mà chúng ta đi gặp ông này ông kia thì trong cái hội chẩn đa chuyên khoa như này chúng tôi có tất cả những cái bác sĩ, và vấn đề là ở đây các bác sĩ không phải là ông bác sĩ ngoại khoa thì nói tôi sẽ mổ trước, ông bác sĩ xạ trị nói tôi là xạ trước, mà chúng tôi chưa như hồi nãy chúng nói là dựa trên những cái y học chứng cứ chúng tôi sẽ đưa ra cái điều trị nào là tối ưu cho người bệnh, và chúng tôi sẽ sắp xếp cái điều trị đó cho bệnh nhân trước khi bắt đầu điều trị, và người bệnh nhân phải không có phải lo lắng về cái chuyện là tôi phải đi gặp ông nào trước ông nào sau, tự mình không phải xoay sở, mà chúng tôi đã có một kế hoạch nó hoàn chỉnh cho người bệnh. C'est-à-dire qu'au EV, quand vous allez venir et voir un chirurgien, après qu'il ait présenté votre dossier au tumor board, il peut venir vous voir et vous dire il faut vous irradier, pas forcément vous opérer. Ou vous pouvez aller voir un radiothérapeute et après qu'il ait présenté votre dossier au tumor board et qu'il ait discuté avec ses autres collègues, il va vous dire, le radiothérapeute va vous dire il y a une indication à la chirurgie. Et ça, c'est très important parce que le premier traitement pour un cancer est souvent l'étape la plus importante. Des fois, quand on rate le premier traitement, on rate toute la suite. Và như vậy thì chúng ta thấy khi một người bệnh nhân tới bệnh viện V gặp một bác sĩ ngoại khoa hoặc một bệnh nhân khác tới gặp một bác sĩ xạ trị, thì cái hồ sơ đó chúng tôi đều đưa qua cái hội chẩn đa chuyên khoa này. Và sau khi hội chẩn đa chuyên khoa thì các vị sẽ thấy không có ngỡ ngàng khi các bác sĩ ngoại khoa nói là cái này ông bà phải đi điều trị xạ trị trước, hoặc bác sĩ xạ trị sẽ nói với ông bà cái này phải phẫu thuật trước, và cái điều đó là chúng tôi quyết định, và là cái điều chúng ta đã quyết định trong cái hội chẩn đa chuyên khoa là cái điều trị tốt nhất cho quý vị. Và đôi khi chúng ta phải nên nhớ rằng cái điều trị ban đầu của bệnh nhân của ung thư nó rất là quan trọng, đôi khi nó quyết định cái sự thành công của cả một cái chuỗi quá trình điều trị. Nếu chúng ta điều trị ban đầu không thích hợp thì chúng ta sẽ thất bại cả cái quá trình điều trị. So tous les tumor boards are not the same. So whenever a hospital is saying they are doing tumor board, you need to know what is happening behind the tumor board. C'est-à-dire que si un tumor board n'est pas toujours le même, et il faudrait qu'il y ait des personnes, des médecins que vous ne connaissez pas. Il y a des médecins que vous ne voyez jamais et qui travaillent et qui sont très importants pour le traitement. Par exemple, le médecin anatomopathologiste, celui qui regarde le microscope. C'est quelqu'un qui est absolument fondamental pour votre prise en charge et il doit être présent dans ces RCT. Et je peux vous dire que même en France, on a beaucoup du mal à faire venir les anatomopathologiste en RCT. Et je peux vous dire qu'au EV, l'anatomopathologiste qui nous donne son avis par rapport aux cellules tumorales est présent avec nous dans la réunion. D'autres médecins, comme le radiologue, ici il y a le Dr Pierre Jaillot qui est notre radiologue, ce sont des gens qui sont derrière leurs ordinateurs en permanence, qu'on a du mal à faire venir en RCT. Et je peux vous dire que dans notre RCT, le radiologue regarde en temps réel vos images et nous dit où se trouve la maladie. Et comme ça, les autres, les chirurgiens, le radiothérapeute, le chimiothérapeute arrivent à savoir ce qu'il faut faire comme traitement. Và hồi nãy mình chiếu cái hình những cái vòng tròn đó là cái lý thuyết, nhưng mà đây là tôi muốn trình bày cái người thật việc thật. Cái thành phần của cái hội chẩn đa chuyên khoa nó không phải là giống như một thành phần hành chánh ngồi cho đủ mặt, nhưng mà nó có những bác sĩ của các chuyên khoa để giải quyết vấn đề. Ví dụ có một bác sĩ mà các quý vị không bao giờ thấy mặt, đó là bác sĩ giải phẫu bệnh. Cái người đó là người đọc những cái thay đổi tế bào với cái nhiễm vi, họ không có bao giờ gặp quý vị cả, nhưng ở trong cái hội chẩn đa chuyên khoa này họ rất là quan trọng. Đôi khi chúng tôi quyết định điều trị phải hỏi ý kiến họ cái tế bào này như thế nào. Và tôi cũng xin chia sẻ là bên Pháp đôi khi
chúng tôi mời một bác sĩ giải phẫu bệnh đến dự hội chẩn này cũng đôi khi cũng rất là khó, nhưng mà may mắn ở FV cái người bác sĩ này thường xuyên có mặt để trao đổi với chúng tôi. Một cái thành phần thứ hai nữa các quý vị cũng sẽ không thấy mặt là bác sĩ về gọi là chẩn đoán hình ảnh, những người đọc cái phim á, chứ quý vị thường đâu có gặp được. Nhưng mà ở đây trong cái hội chẩn này chúng tôi cũng có mặt. Tại sao? Có những cái phim trên lâm sàng chúng tôi cần có phải ý kiến về những cái cụ thể trên phim, thì cái người bác sĩ có mặt ở đó sẽ chỉ chúng tôi xem những cái bất thường, những cái gì đó trên phim, và để chúng tôi dễ dàng đi tới cái quyết định điều trị. Đây là cái thành phần thật của chúng tôi làm việc. La RCP, elle est obligatoire aux États-Unis et en Europe. Chaque patient doit avoir une RCP et les médecins, le nombre de médecins présents dans la RCP est un critère qui est regardé. C'est-à-dire que dans une RCP, s'il n'y a pas l'anatomopathologiste, le radiologue et le chirurgien, elle n'est pas considérée comme une RCP et elle est obligatoire. Và ở bên Pháp, ở bên Mỹ thì cái hội chẩn đa chuyên khoa này là bắt buộc trước mọi điều trị về ung thư. Và đôi khi có những thành phần họ bắt buộc phải có mặt, ví dụ như bác sĩ X-quang, bác sĩ giải phẫu bệnh. Nếu mà không có mặt đầy đủ thì cái giống như là cái cuộc hội chẩn đó nó coi như là mình vô giá trị. Đó là rất là quan trọng trong vấn đề điều trị bệnh ung thư. La présentation en RCP, ça commence à La RCP permet de savoir avec l'anatomopathologiste quel type de cellules cancéreuses. Elles sont très jolies ces cellules, mais elles sont des cellules cancéreuses. Et le médecin qui regarde le microscope est là pour nous dire quel type de cellules c'est. Và đây là những cái hình ảnh chúng thấy những cái bào ung thư trên kính hiển vi, trên kính những cái bề mặt sinh học phân tử, nó nhìn rất là đẹp, nhưng là đó là những cái bào ác tính. Và cái vai trò của người bác sĩ giải phẫu bệnh là người sẽ cung cấp cho chúng tôi biết cái tế bào ung thư này nó như thế nào, nó lành hay nó ác như thế nào, thì chúng ta có những cái thông tin từ bác sĩ giải phẫu bệnh. Le radiologue, il est là pour nous dire en réunion, regardant les images, où se trouve exactement une lésion, pour que le chirurgien, par exemple, aille opérer au bon endroit et qu'il n'oublie aucune autre lésion dans le corps. Cái vai trò của bác sĩ chẩn đoán hình ảnh là giúp các bác sĩ dùng vào phẫu thuật xạ trị chúng tôi xác định chính xác cái vị trí tổn thương và đồng thời loại trừ những tổn thương khác để chúng ta đừng có bỏ quên. De cette façon, en regardant toutes les dernières publications, de se voir ce qui se fait au mieux au monde selon les publications, comme tu as montré dans ta présentation, on utilise les meilleures molécules et les meilleures techniques qui existent dans le monde. Và ở đây chúng ta thấy nếu chúng ta áp dụng những cái thành tựu khoa học mới nhất trong điều trị ung thư thì chúng ta thấy là cái việc cá thể hóa điều trị là cái chuyện người ta đang tiếp cận và người ta đã chứng thực được là nó là hiệu quả. De cette façon, on fait gagner du temps au patient parce qu'il ne va pas aller en consultation de chirurgie, puis en consultation de chimiothérapie, puis en consultation, il va faire tout dans le tumor board. Il n'y a aucune perte d'information parce que tout est sur l'ordinateur et tout est centralisé, et comme ça, il n'y a aucune perte de chance pour le patient. Và cái ích lợi của cái hội chẩn đa chuyên khoa là gì? Quý vị không mất thời gian phải cầm cái hồ sơ của mình đi hỏi ý kiến của người bác sĩ phẫu thuật, hỏi ý kiến bác sĩ xạ trị, và những thông tin đó nó đã nằm riêng lẻ. Trong khi chúng ta có cái hội chẩn đa chuyên khoa, chúng ta sẽ không lãng phí thời gian của bệnh nhân. Thông tin tất cả chúng ta nằm trong hệ thống máy tính của bệnh viện. Chúng tôi có thể chia sẻ thông tin một cách chính xác. Và đặc biệt là nếu chúng ta làm tốt chuyện này, người bệnh nhân sẽ không mất đi cơ hội sống của mình. So le tumor board, c'est quelque chose qui existe au FV avant mon arrivée. C'est quelque chose qui a instauré depuis plusieurs années. Mais maintenant, il y a aussi, je voulais que vous sachiez que ça existe et que vous l'exigiez dans les établissements où vous vous faites traiter. Mais il y a beaucoup de choses nouvelles dans le FV dont je vais vous parler rapidement. Cái hội chẩn đa chuyên khoa thì theo tôi biết là đã được thành lập ở FV khá lâu rồi và trước khi tôi đến, và cái việc đó là việc tốt và chúng ta sẽ tiếp tục duy trì. Và chúng tôi muốn chia sẻ cái ích lợi của cái hội chẩn đa chuyên khoa đó. Một khi cái vị mà bước tới một cái bệnh viện nào đó, chúng ta sẽ tìm hiểu để biết được cái ích lợi của điều trị của chúng ta. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ tiếp là những cái mới ở trung tâm điều trị ung thư hy vọng tại FV. Alors, il y a de nouvelles techniques, de nouvelles machines en radiothérapie.
il y a notre nouvelle machine que Dr. Dean vous a montrée, mais c'est une machine qui est très précise. Et ce qu'il faut savoir, c'est que ces machines elles sont très précises, elles doivent être très bien préparées et très bien étalonnées par un personnel qui sait déjà l'utiliser dans d'autres endroits. Và đây là cái máy xạ trị mới, hồi nãy chúng tôi cũng đã chiếu hình qua cho các vị xem. Đây là một máy xạ trị rất chính xác và đặc biệt nó được điều khiển và sử dụng cho những người đã có kinh nghiệm sử dụng máy này ở những nơi khác, ví dụ như là những chuyên gia đến từ Pháp. La radiothérapie, comme vous a dit Dr. Dean tout à l'heure, est une radiothérapie moderne maintenant. Et une radiothérapie qui est très précise au niveau de la cible. Và đây là một kỹ thuật xạ trị mới, và kỹ thuật này hoàn toàn nó rất là tập trung vào cái khối bướu. Ça c'est une radiothérapie du passé. Quand on irradiait une zone qui était ici, on mettait des rayons à peu près partout dans le corps. Quand vous voulez irradier cette zone-là, c'est ce type de radiothérapie, c'est le passé, et ça, c'est le nouveau. Ça, c'est la nouvelle radiothérapie. Quand on veut irradier ici, eh ben, on irradie que ici, et toutes les zones autour sont épargnées. Và cái hình này, khi quý vị nhìn cái hình, cả hai hình chúng ta nhìn sang cái hình bên trái, kể cả trên và dưới, đó là cái kỹ thuật xạ trị cũ. Khi chúng ta muốn xạ trị một cái tổn thương trong miệng, thì cái hình ở trên chúng ta thấy là chúng ta cũng sẽ xạ trị vào những vùng khác có màu xanh màu gì ở chỗ khác, hoặc là cái hình chúng ta thấy vuông vức phía dưới phía bên trái là chúng ta sẽ cũng phủ luôn những cái vùng gọi là chúng ta không muốn nhưng mà chúng ta vẫn phải bị ảnh hưởng. Trong khi đó cái hình bên phải cả trên và dưới chúng ta sẽ tập trung đúng vào cái vùng chúng ta muốn xạ trị. Để chúng ta thấy cái hình ở bên phải không còn những cái màu xanh bên ngoài nữa mà nó tập trung với cái khối đỏ đỏ. Và cái hình bên dưới chúng ta xạ trị với tổn thương hình giống như hình móng ngựa thì cái điều nó tập trung ngay đó, nó không có những cái màu xanh hình vuông to đầu bên ngoài nữa. La radiothérapie d'avant, c'était une radiothérapie un peu comme ça. Maintenant, ce qu'on fait, c'est du dose painting, c'est-à-dire qu'on va de façon très précise déterminer où on met les rayons. Et on passe d'effets indésirables de ce genre à de simples effets indésirables tout à fait supportables de ce style. Và chúng ta thấy hồi xưa khi xạ trị chúng ta giống như chúng ta nói tới về nghệ thuật hội họa, khi chúng ta vẽ giống hồi xưa chúng ta có bức tranh mà nó bị len ra ngoài lum hết. Còn bây giờ chúng ta xạ trị giống như chúng ta vẽ một chiếc lá, nó rất là tỉ mỉ và nó rất là chính xác. Và chúng ta sẽ hạn chế được những cái tác dụng phụ cho người bệnh. Alors maintenant, chaque patient est considéré comme notre membre de la famille. Ce qu'on doit faire, c'est toucher cette pomme qui est au-dessus de la tête de ce gamin de façon très précise. C'est-à-dire qu'il ne faut pas, il faut qu'on épargne l'organe sain qui est ici, il faut qu'on préserve, mais il ne faut pas d'un autre côté qu'on tire en dehors de la cible et on rate la cible. Ce qu'il faut qu'on fasse, c'est tirer sur la pomme, pas sur les organes à risque et pas en dehors et rater notre cible. Một cái ví dụ như chúng thấy cái mục tiêu của chúng ta là cái quả táo ngay trên đầu của đứa trẻ này, và đứa trẻ này giống như một cái cơ quan quý chúng ta phải bảo vệ. Thì cái xạ trị chúng ta làm sao phải trúng vô cái quả táo chứ không thể nào trúng đứa bé được. Chúng ta chỉ phóng phi tiêu phải trúng vô quả táo, không được phóng vô đứa bé, hoặc cũng không thể nào phóng qua một cái vòng tròn màu xanh ở bên ngoài quả táo. Chúng ta đi chặt mục tiêu, chúng ta phải làm sao trúng vào quả táo và không được đi chặt. Dans la radiothérapie splash, on faisait à peu près tout ça. C'est pour ça qu'on avait beaucoup de séquelles. Và cái kỹ thuật xạ trị hồi xưa đó thì cũng trúng vào quả táo vậy, nhưng mà nó cũng ra ngoài chút xíu, thành ra đứa bé bị ảnh hưởng một chút. Mais maintenant que c'est très précis, il y a aussi le risque qu'on rate la cible parce qu'il n'y a plus le splash autour. Maintenant, on est très précis. Alors, si on est en dehors de la cible, on peut être très précis, mais pas dans la cible. Và cũng phải chú ý là khi anh chính xác thì anh phải biết chính xác như thế nào. Chính xác phải đủ để bao trùm cái mục đích, phải chính xác đúng vào quả táo, chứ không phải chính xác mà chúng ta có thể tích chúng ta nhỏ hơn hoặc khi tích chúng ta nó chặt ra ngoài một chút thì đều không chấp nhận được. C'est pour ça que maintenant on est capable d'irradier des petites zones comme ça en épargnant les yeux, en épargnant le cerveau, mais ça nécessite aussi une très grande précision. Và những cái hình này, cái hình bên tay trái phía trên chúng ta thấy chúng tôi có thể xạ trị được những cái vùng rất là nhỏ, chúng ta tránh được con mắt ở phía trước, tránh được cái não ở phía sau. Và muốn làm được điều đó đôi khi chúng tôi phải dùng những biện pháp hỗ trợ để đạt được sự chính xác. Ví dụ như cái hình bên dưới phải có những cái dụng cụ để giữ cái đầu bệnh nhân cố định.
Pour le sein, on est capable maintenant d'irradier le sein, par exemple en épargnant le cœur et le poumon qui sont là. Và để xạ trị cái ung thư vú thì hồi trước chúng ta thấy khi chúng ta xạ trị vú thì đôi khi có thể ảnh hưởng trên tim, trên phổi, tại vì cái lồng ngực chúng ta nó di chuyển. Và bây giờ thì có những kỹ thuật giúp chúng ta xạ trị chính xác vào cái thể tích tuyến vú, hoàn toàn có thể không gây ảnh hưởng tới phổi cũng như tim. Parce que le but maintenant c'est de guérir les patients, mais pas de leur donner des jours en plus, mais de leur donner de la vie en plus. Và vấn đề, cái quan điểm điều trị ung thư hiện tại không phải là điều trị khỏi bệnh nhân ung thư mà để cho họ sống thêm vài ngày. Và vấn đề là điều trị bệnh nhân ung thư và trao cho họ cái đời sống, cuộc sống trọn vẹn. Alors c'est pour ça que ces machines très précises nécessitent une grande expertise, beaucoup d'entraînement à l'étranger et sur site, et il faut que le personnel qui utilise ces machines précises soit bien formé. Và cái điều chúng tôi muốn nhắc lại là máy móc chỉ là công cụ, cái điều kiện tiên quyết phải là nhân viên, người sử dụng máy móc phải được đào tạo thì chúng ta mới khai thác được hết cái hiệu quả của máy. Parce que quand on a une très belle voiture qui fait beaucoup de vitesse, si on n'a pas le permis de conduire, on ne peut pas la conduire. Soit on prend un chauffeur, soit on la laisse dans le garage. Ví dụ như chúng ta có một chiếc xe rất là mới, đời mới nhất, nhưng mà chúng ta không có bằng lái, hoặc chúng ta thuê một tài xế mà không có bằng lái, thì chúng ta hỏi quý vị có dám lên chiếc xe đó hay không? Có lẽ là chiếc xe đó sẽ được cất trong garage. Alors, le personnel a été très bien formé pour bien étalonner cette machine précise. Il faut qu'on sache absolument cette machine, ce qu'elle fait et comment l'utiliser. Alors, l'étalonnement a été fait par des experts au niveau de la machine pour qu'on soit sûr de ce qu'on fait. Và bên cạnh cái việc nhân viên phải được đào tạo bài bản, đúng tiêu chuẩn, thì cái máy móc nó cũng phải được hiệu chỉnh, được cân đong đo đếm là cái máy nó phải chính xác. Thì ở đây chúng tôi có những nhân viên có thể làm được việc đó rất tốt. Alors maintenant, on peut utiliser cette machine de façon très précise, augmenter l'efficacité des rayons et surtout diminuer leurs séquelles. Và với một đội ngũ nhân viên như các quý vị thấy trên bảng thì chúng tôi hoàn toàn tự tin là chúng tôi sử dụng máy một cách chính xác để có hiệu quả điều trị tốt nhất và cái ảnh hưởng cho người bệnh tối thiểu. La formation est primordiale et participer dans des formations importantes. J'ai vraiment le plaisir de participer ici au Vietnam dans beaucoup de sociétés savantes et d'apporter une certaine expertise par rapport, parce que c'est fondamental en oncologie d'être toujours à la page et au courant de ce qui se passe au mieux pour nos patients dans le monde. Và tôi rất thấy tôi xin chia sẻ là ở Việt Nam thì chúng tôi cũng đã được đào tạo cũng như tham gia đào tạo cho nhiều cái nhân viên của ngành y tế, và chúng tôi rất vinh dự được chia sẻ những kiến thức đó với những cái cộng đồng y tế Việt Nam. Ce qui se passe aussi de nouveau en oncologie, c'est la qualité de vie. C'est-à-dire que faire de la chimiothérapie ou un traitement n'a jamais été quelque chose de facile. Alors on essaie d'offrir le meilleur traitement, mais de l'offrir dans les meilleures conditions, parce que ça permet aux patients et à la famille d'aller au bout du traitement. Và một trong những cái mới ở trung tâm điều trị ung thư Hy vọng bệnh viện FP là chúng tôi trang bị cái phòng hóa trị rất là hiện đại, tiện nghi và thoải mái cho người bệnh. Điều này chúng tôi giúp cho bệnh nhân cảm giác yên tâm và thoải mái trong quá trình điều trị, cũng như thân nhân của người bệnh, và nó giúp cho người bệnh có thể theo đuổi cái điều trị đến cùng. Alors, le soutien autour, il n'y a pas que la chimiothérapie qui guérit, il n'y a pas que les rayons qui guérissent. La psychologie du patient est très importante, sa nutrition est très importante, le soutien familial est très important. Ce sont des choses que les médecins ne prenaient pas du tout en considération par le passé et qui sont extrêmement importantes dans la prise en charge. Nous, on s'occupe du traitement, ça c'est sûr, on va vous donner, donner aux patients qui sont malades le meilleur des traitements. Mais le extra mile, l'effort supplémentaire, c'est essayer de vous aider à faire ce traitement dans les meilleures conditions et nous occuper de tout le reste. Parce qu'on peut vous donner une chimiothérapie et quand vous rentrez à la maison, qu'est-ce qu'il faut manger, combien d'eau il faut boire, on est triste, comment on peut faire pour surmonter ça et continuer son traitement. Maintenant, on s'occupe de ça aussi et c'est
très important. Và chúng tôi là những người điều trị cho quý vị bằng cái xạ trị, cái hóa trị. Nhưng mà như hồi nãy chúng tôi cũng chia sẻ là hồi xưa thì chúng ta không quan tâm những yếu tố khác, nhưng mà bây giờ chúng ta phải quan tâm những yếu tố khác. Tại vì không phải chỉ có chúng tôi là những người sẽ điều trị khỏi bệnh, mà chúng ta phải quan tâm những yếu tố khác. Ví dụ trạng thái tâm lý của người bệnh, vấn đề dinh dưỡng của người bệnh, những cái đó nó đều ảnh hưởng tới quá trình điều trị. Ví dụ như chúng tôi hóa trị, sau khi hóa trị xong về nhà, tình trạng của bệnh nhân thế nào, bệnh nhân muốn ăn uống như thế nào, chúng ta đều phải quan tâm cái chuyện đó cả. Và tất cả những cái chuyện đó nó góp phần làm cho cái việc điều trị nó sẽ tốt hơn. Chúng ta phải có một cái quan điểm điều trị toàn diện. On s'occupe aussi beaucoup de l'aspect esthétique parce que la vie continue après un cancer du sein, par exemple. Et on voudrait que toutes les femmes qui reprennent une vie normale après avoir eu un cancer du sein retrouvent une vie normale et une vie de couple normale et une vie de société normale. Et c'est pour ça que maintenant, pour nous, le but, c'est pas de survivre un cancer, le but, c'est de vivre normalement après un cancer. Và chúng tôi cũng quan tâm tới vấn đề thẩm mỹ trong điều trị. Ví dụ như bệnh nhân ung thư vú thì chúng tôi tiến hành những cái điều trị bảo tồn, như cái hình quý vị thấy trên ảnh là một bệnh nhân điều trị khỏi ung thư vú với cái kỹ thuật điều trị bảo tồn. Tại sao vậy? Mục đích của chúng ta điều trị bệnh nhân không phải là chỉ cho người bệnh nhân này khỏi bệnh và sống, mà vấn đề là bệnh nhân này khỏi bệnh và sống, có một cuộc sống bình thường về mặt bản thân, cuộc sống bình thường trong cái hạnh phúc gia đình và cuộc sống bình thường trong cái hoạt động xã hội. Alors je voulais remercier énormément tous les patients qui nous témoignent, qui nous donnent leur trust et qui nous témoignent leur gratitude, parce que c'est ça qui permet tous les jours à un médecin de se lever et d'affronter un métier si difficile. Và chúng tôi xin cảm ơn những người bệnh nhân đã chia sẻ với chúng tôi những thành công trong việc điều trị. Đây là những người bệnh nhân đã giúp cho chúng tôi có niềm tin và có dũng cảm để tiếp tục cái nghề khó khăn của chúng tôi.